Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi lấy mạng ám ma tà thần hổ, Đường Tam cũng thành công thu thập được một con nhân diện ma chu hoàng. Điều này đã giúp bắt châu mâu của hắn tiến hóa, đồng thời hồn lực cũng đã tăng lên 95 cấp. Không nghỉ ngơi, Đường Tam tranh thủ thời gian tiến về phía trung tâm tinh đấu Đại Xâm Lâm, tiếp tục quá trình phụ ra thêm hồn hoàn cho Hạo Thiên Chùy. Cũng trong lúc này, ở tại Thiên Sứ Thần Điện, Thiên Nhật Tuyết ở trong cửa ải thù hận đang phải đối diện với chính mẫu thân của mình. Sau một kích bại dưới tử vong chu hoàng của Bỉ Đông, Thiên Nhật Tuyết không hề từ bỏ, hồn lực ba động trong nháy mắt dâng lên, nỗi căm hận kẻ thù sát hại cha nàng cũng dâng lên đến đỉnh điểm. Có thể thấy, ngoại hình Thiên Nhật Tuyết trong trailer đã có sự thay đổi. Lúc này, nàng đã hấp thu được 6 khối hồn cốt và khoác trên mình bộ Thiên Sứ Thần Trang cao quý. Thiên Sứ Thanh Kiếm trong tay Thiên Nhật Tuyết lần nữa phát động, mũi kiếm sắc bén lần này kích phát đem theo sức mạnh thiên sứ hung hăng chém xuống thân thể Bỉ Đông. Ở phía đối diện nàng, Bỉ Đông ở trong trạng thái phệ hồn chu hoàng bị một đòn kia của Thiên Nhật Tuyết đả thương nghiêm trọng. Bản thể màu xanh ngọc bích cũng vì thế mà ngã xuống, dần dần rơi vào khoảng không vô tận rồi biến mất. Thiên Nhật Tuyết lúc này mới bình tĩnh trở lại. Tuy nhiên, thân ảnh tiếp theo hiện ra lại khiến nàng sững người ngay lập tức. Bóng dáng một nam nhân trẻ tuổi lướt ngang qua, đủ để Thiên Nhật Tuyết chấn động một hồi. Dù chỉ là cái bóng, nhưng không khó để Thiên Nhật Tuyết có thể nhận ra đó chính là Đường Tam. Nàng biết rõ, càng xuất hiện về sau thì càng là nút thắt quan trọng trong lòng nàng. Thật vậy, Đường Tam là nam nhân ưu tú mà nàng rất muốn chinh phục. Tuy nhiên, sự tồn tại của hắn đã khiến kế hoạch 20 năm của Vũ Hồn Điện đổ sông đổ bể. Cách duy nhất Thiên Nhật Tuyết có thể làm hiện tại là đánh bại Đường Tam. Chỉ có như vậy, nàng mới có thể đưa Vũ Hồn Đế quốc thống nhất đại lục, hơn hết là xứng đáng với sự hy sinh của Gia Gia nàng. Quay trở lại với Đường Tam, quá trình liệp sắc hồn thú lúc này diễn ra không mấy suôn sẻ. Đi về phía trung tâm xâm lâm, hắn kinh ngạc vô cùng vì không thấy sự xuất hiện của một con hồn thú nào. Thế nhưng, càng tiến vào sâu bên trong, Đường Tam lại càng thất kinh. Theo tiến độ phi hành của hắn thì đã sắp đến nơi ở cũ của Đại Minh và Nhị Minh ngày trước. Lâm Ngân lĩnh vực lần nữa được Đường Tam phóng thích ra. Rất nhanh, hắn đã phát hiện rất nhiều hồn thú đang bỏ chạy. Bọn chúng dường như bị thứ gì đó dọa cho sợ hãi. Không chút chần chừ, Đường Tam nhanh chóng phóng người đi, mục tiêu là phía hồ nước nhỏ gần nơi Đại Minh Nhị Minh đã ở ngày trước. Ngay sau khi hắn hướng tinh thần lực tới vùng hồ nhỏ gần trung tâm tinh đấu Đại Xâm Lâm, đột nhiên Đường Tam thoáng cái phát hiện ba cỗ hơi thở cường đại. Nương theo Lâm Ngân lĩnh vực dò xét, trên mặt Đường Tam dần dần toát ra thần sắc phẫn nộ, nắm tay cũng từ từ nắm chặt. Đại Minh Nhị Minh vắng mặt, không ngờ ngay cả địa phương của bọn họ cũng bị xâm chiếm. Phóng người lên, tốc độ phi hành trong nháy mắt gia tăng, Đường Tam trực tiếp đem tốc độ như lưu tinh cảm nguyệt bay về trung tâm xâm lâm. Lâm Ngân lĩnh vực toàn bộ triển khai, thậm chí không thể ẩn giấu hơi thở của chính mình. Ba con hồn thú hiển nhiên đã phát hiện ra sự tồn tại của hắn, nhưng là ba tên này lại giống như ám ma tà thần hổ lúc trước mà Đường Tam gặp qua, không có ý tứ tránh lui, càng không có ý chạy trốn. Rất nhanh, Đường Tam đã đến trước mặt chủ nhân của ba cỗ hơi thở cường đại kia, đó là ba con ma thú giống nhau như đúc. Mặc dù trước đó Lâm Ngân lĩnh vực đã dò xét, nhưng chứng kiến bản thể ba con hồn thú này thì Đường Tam vẫn không khỏi có chút kinh ngạc. Lần này, hắn cũng không gặp phải hồn thú đặc thù như ám ma tà thần hổ, mà là gặp ba con ở trong bất cứ hồn thú xâm lâm nào đều dễ dàng tìm thấy chúng. Thiên Quân Nghĩ hay còn gọi là một loài kiến khổng lồ. Thiên Quân Nghĩ là một loại hồn thú có sức sống hết sức ương ngạnh, năng lực phòng ngự thân thể xuất chúng. Hơn nữa, lực lượng vô cùng lớn, có thể vượt xa tỷ lệ thân thể. Thế nhưng, nó lại không có bất cứ hồn kỹ gì. Điều làm cho Đường Tam kinh hãi chính là ba con hồn thú chớp mắt không chỉ có thân thể khổng lồ mà hơn hết chúng dường như đã biến dị. Chủng loại này tu vi 3 vạn năm mới có thể đạt tới 1 thước, và lúc này trước mắt Đường Tam xuất hiện ba con Thiên Quân Nghĩ đều vượt qua 3 thước. Đường Tam có thể khẳng định bọn chúng nhất định đã đạt tới tu vi 9 vạn năm. Bằng việc thôn vệ hồn lực của các loại hồn thú khác, đồng thời lấy kiến chúa làm thức ăn, ba con Thiên Quân Nghĩ hoàng này chỉ e là còn chút xíu nữa thôi là có thể chạm mốc 10 vạn năm. Đáng tiếc, bọn chúng hôm nay lại gặp Đường Tam sao có thể cho phép chúng nó tiếp tục chiếm lấy địa phương Đại Minh cùng Nhị Minh nghỉ chân trước. Chậm rãi nhấc ngang Hải Thần Tam xoa kích trong tay, ánh mắt Đường Tam phát ra nộ khí, sau đó lạnh lùng nói: ai cho phép các ngươi xâm chiếm lãnh địa của Thiên Thanh Lưu Mãng cùng Thái Thản Cự Viên? Ngay sau đó, một cuộc chiến lại nổ ra. Đến đây thì cũng hết tập 247 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.